Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi đến từ Tokyo VM Media Team. Tiếp tục với hành trình tìm hiểu về các sản phẩm thuộc series Digimon, tuy nhiên sẽ có đôi chút khác biệt. Hôm nay chúng ta không chỉ tìm hiểu về một sản phẩm như các clip trước đó, mà tới hai sản phẩm cùng lúc. Đó chính là Digivolving Spirit, Antler Kabuterimon và Holy Angemon. Đầu tiên, chúng ta hãy xem qua về phần hộp trước nhé. Bố cục của phần hộp vẫn được giữ nguyên. Mặt trước là hình ảnh của hai dạng tiến hóa, từ Tentomon thành Antler Kabuterimon, từ Batamon thành Holy Angemon. Bên cạnh đó là các logo khác nhau của nhà sản xuất. Và như các bạn có thể thấy, hai sản phẩm đã được chuyển sang phân nhánh Bandai Spirit, đồng thời được bổ sung thêm tem kiểm định Tamashii Nation Quality. Riêng ở Holy Angemon, chúng ta còn có thêm một logo kỷ niệm 20 năm của anime Digimon Adventure. Mặt sau vẫn là hình ảnh và một số thông tin cơ bản về sản phẩm, ví dụ như vị trí diecast và batch clear. Ngoài ra, ở hộp Holy Angemon, chúng ta có thể thấy được ấn phẩm tiếp theo là một phiên bản đặc biệt Black Warriormon. Vừa rồi, chúng ta đã tìm hiểu xong về phần hộp. Bây giờ mình sẽ khám phá sản phẩm bên trong nhé. Trước hết, hãy cùng xem qua hai thể rookie là Tentomon và Batamon. Đầu tiên là Digivolving Spirit Tentomon. Tentomon là một Digimon côn trùng với cảm hứng chính đến từ loài bọ rùa bảy đốm. Hơn nữa, từ Tento trong cái tên Tentomon cũng đến từ cách đọc của loài bọ này trong tiếng Nhật, đó là Tentomushi. Sản phẩm có màu chủ đạo là màu đỏ đô, thêm vào đó là một số chi tiết màu vàng đất như miệng, bụng, bắp tay và bắp chân. Điểm khiến mình chú ý nhất ở sản phẩm chính là phần đầu được chăm chút khá kỹ lưỡng. Hai sợi râu được uốn lượn khá cầu kỳ. Các chi tiết trên mặt cũng được chạm khắc khá sắc nét. Đặc biệt nhất là đôi mắt, nhìn không khác gì mắt côn trùng thật cả. Bên cạnh ngoại hình, biên độ cử động của sản phẩm cũng được đầu tư không kém. Đầu của sản phẩm có thể xoay, gật lên gật xuống. Râu cũng có thể xoay được. Cánh của Tentomon có thể mở ra được, giúp tạo thêm các tư thế bay đẹp mắt hơn. Tay trên của Digimon này có thể đưa lên đưa xuống, gập tay. Tay dưới cũng như vậy. Chân cũng có thể co duỗi, đá lên cao hoặc xoay chân được. Có điều, vì tải trọng của phần thân trên khá nặng, khiến cho hai chân của sản phẩm không đỡ được. Chính vì thế nên sản phẩm có thêm một chiếc giá đỡ để khắc phục tình trạng này. Đó là toàn bộ về Tentomon. Bây giờ hãy chuyển sang Batamon nhé. Và đây chính là Digivolving Spirit Batamon. Đây là một Digimon thuộc chủng động vật có vú, với tạo hình chính được lấy cảm hứng từ loài chuột lang nhà. Batamon có ngoại hình khá dễ thương, thân hình mập lùn, chân ngắn, cùng với đôi mắt to tròn, sải cánh to và dài. Các khớp xương cũng được khắc nổi rất chi tiết. Có điều, như các bạn đã thấy, khắp toàn thân Batamon bị lộ rất nhiều rãnh hở của cơ chế lắp ráp. Tuy nhiên, đây cũng là một điều có thể hiểu và thông cảm được. Bên cạnh đó, Batamon có biên độ cử động khá ổn, cánh có thể xoay tròn, gập duỗi cực kỳ thoải mái, tha hồ tạo các tư thế đẹp. Bốn chân tí xíu này cũng có thể cử động được một ít, như xoay tròn, đá trước đá sau. Một thông tin thú vị khác, đó là cái tên Batamon được lấy cảm hứng từ âm Bata Bata, một từ tượng thanh cho việc vỗ cánh. Vừa rồi là toàn bộ điểm thú vị của chú bọ Tentomon và chú chuột lang đáng yêu Batamon. Nhìn chung, Tentomon có phần vượt trội hơn so với Batamon về cả ngoại hình lẫn biên độ khớp. Tuy nhiên, đó mới chỉ là thể rookie. Hãy cùng xem hai thể tiến hóa Ultimate của sản phẩm ngày hôm nay là Antler Kabuterimon và Holy Angemon như thế nào nhé. Đầu tiên là Antler Kabuterimon. Tuy được xếp vào nhánh Digimon thuộc chủng côn trùng, thế nhưng hình dáng của nhân vật này lại trông cực kỳ mạnh mẽ và dữ tợn. Ngoài ra, chúng ta có thể thấy được toàn thân của Tentomon đã được giấu rất kỹ, khó có thể nhìn thấy được khi ở dạng Antler Kabuterimon. Phần đầu được chăm chút khá kỹ lưỡng, từ phần sừng to khỏe, đầy góc cạnh, đến các chi tiết mắt và hàm răng nhọn. Tất cả tạo nên vẻ dữ tợn cho sản phẩm ngay từ cái nhìn đầu tiên. Bên cạnh đó, hàm dưới của sản phẩm có thể mở ra được. Có điều, phần đầu không thể xoay. Tiếp theo là phần thân. Chúng ta có thể dễ dàng thấy được những bóc cơ được khắc nét rất tỉ mỉ, trông cực kỳ sống động. Hai bên xương sườn cũng không hề kém cạnh với những đường nét gồ ghề, thô ráp, khắc họa một cách chân thật nhất tạo hình trong phim.
Tuy nhiên, vì cơ cấu lắp ráp nên sản phẩm không thể nào cử động phần thân được. 4 cánh tay của Angler Kabuterimon trông khá dài, bó cơ trên vai được chăm chút kỹ lưỡng, từng đốt tay cũng được khắc họa rất rõ ràng. Hơn thế nữa, điểm nổi bật của cánh tay nằm ở sự linh hoạt của chúng. Với số lượng khớp từ bắp vai đến bàn tay khá nhiều, giúp cho cánh tay có thể cử động cực kỳ mượt mà không hề gặp bất kỳ trở ngại gì, xoay duỗi rất thoải mái. Phần chân cũng tương tự như vậy, các đốt chân và bàn chân đều rất rõ ràng. Phần chân được thiết kế phù hợp để chịu được tải trọng của cả phần thân to lớn, sao cho sản phẩm có thể đứng vững mà không phụ thuộc vào giá đỡ. Cái tên của Angler Kabuterimon thực chất được kết hợp lại từ hai từ khác nhau, với Angler trong chữ Atora Kabuto. Đây cũng là cách người Nhật gọi là bọ ba sừng, và Kabu trong Kabutomushi, tức loài bọ hung sừng chữ Y. Như vậy, thông qua cái tên, ta có thể thấy được hai loài bọ trên đã tạo cảm hứng chính cho hình tượng của Angler Kabuterimon. Ngoài ra, Angler Kabuterimon còn có một thể tiến hóa khác là Angler Kabuterimon Blue. Tuy nhiên, các nhà thiết kế đã lựa chọn phiên bản Red bởi vì trong anime Digimon Adventure, Tentomon đã tiến hóa thành Angler Kabuterimon phiên bản Red chứ không phải phiên bản Blue. Kế tiếp chính là Digivolving Spirit Holy Angemon. Holy Angemon là tổng lãnh thiên thần Digimon, đồng thời được biết đến với vai trò là một kẻ chấp pháp, chịu trách nhiệm giám sát và kiểm điểm các thiên thần khác. Bình thường, Holy Angemon khoác lên mình lớp áo tu sĩ. Thế nhưng, khi lâm vào hoàn cảnh hiểm nguy, Digimon này sẽ chuyển sang hình thái chiến đấu. Cũng chính là sản phẩm mình muốn giới thiệu đến với các bạn ngày hôm nay. Lấy tông màu trắng làm chủ đạo, thoạt nhìn, chúng ta sẽ dễ dàng cảm thấy choáng ngợp trước vẻ ngoài cầu kỳ và uy nghiêm của Holy Angemon. Quan sát kỹ hơn, chúng ta có thể thấy được phong dáng lực lưỡng, cơ bắp của Digimon này. Giáp đầu của sản phẩm được làm bằng nhựa clear tím. Trên giáp là một chữ thập được sơn bạc và chạm khắc tỉ mỉ đến từng chiếc đinh tán. Lật phần giáp đầu lên sẽ lộ khuôn mặt thật của Holy Angemon được chạm khắc vô cùng hoàn hảo, từ các nếp tóc, băng đô với huy chương hy vọng, đến các đường nét trên khuôn mặt, sống mũi. Holy Angemon đeo trên người một dải lụa vàng gold với dòng chữ được in bên trên, có nghĩa là Digital Monster. Hơn nữa, dải lụa này còn có thêm hai phần tà phía sau với các chi tiết khắc nổi cầu kỳ, giúp cho hình ảnh của Digimon này càng ngầu thêm. Điểm nhấn tuyệt vời về mặt ngoại hình của Digivolving Spirit Holy Angemon chính là bộ cánh hầm hố phía sau. Tương tự như sản phẩm trước đó là Angelgumon, Holy Angemon cũng có rất nhiều cánh. Bộ cánh này phải nói rằng hoàn toàn vượt xa Angelgumon về mọi mặt, xả cánh to và dài, được chăm chút, khắc nổi tỉ mỉ đến từng chiếc lông vũ. Hai cánh tay của Holy Angemon có phần bắp tay khá rắn rỏi. Cánh tay trái của sản phẩm có màu xám tro với vòng tay màu đỏ. Trên vai là giáp chiến được làm bằng nhựa clear tím. Cánh tay phải có phần cầu kỳ hơn, với bắp tay được khắc nổi họa tiết cánh chim màu vàng gold khá bắt mắt. Cẳng tay là chi tiết dây nịt, dây kéo được gia công khá tỉ mỉ. Trên cổ tay là Holy Ring. Bên cạnh đó là thánh kiếm Excalibur, chuôi kiếm được sơn vàng gold và có thêm chi tiết đôi cánh. Lưỡi kiếm được làm bằng nhựa clear tím vô cùng bắt mắt. Hai chân của Holy Angemon cũng được chăm chút khá kỳ lưỡng. Mỗi bên bắp chân có thiết kế khác với bên còn lại. Với bên trái là phần dây nịt vô cùng chi tiết, bên phải là chi tiết cánh chim vàng gold tuyệt đẹp. Toàn bộ giáp chân được sơn metallic, họa tiết tuy đơn giản nhưng vẫn rất tinh tế. Bây giờ hãy cùng xem thử biên độ khớp của sản phẩm như thế nào nhé. Về phần đầu, sản phẩm có thể xoay, nghiêng đầu khá thoải mái, không kém gì các sản phẩm action figure khác. Có điều, vì mái tóc dài phía sau gáy nên Holy Angemon không thể ngửa đầu lên được. Về phần thân, sản phẩm có biên độ cử động khá tốt, ta có thể gặp người, xoay người vô cùng thoải mái. Có điều, các bạn nên để ý vì lúc xoay, một số cánh có thể bị vướng vào nhau. Phần cánh có thể di chuyển một ít, chủ yếu phục vụ cho việc tùy chỉnh để tránh vướng víu. Và theo quan điểm của mình, phần cánh cứ để như vậy là đẹp rồi, không cần phải có khả năng action quá tốt. Vì vốn dĩ trên phim, cánh của Holy Angemon cũng không action quá nhiều. Về hai cánh tay, phần này có thể cử động vô cùng thoải mái. Ta có thể đưa lên cao, dang ngang được một ít, gập duỗi cánh tay, xoay cổ tay khá mượt mà. Và cuối cùng là phần chân, sản phẩm có thể dang ngang, đá cao, gập duỗi chân và bàn chân. Như mình đã nói, một số phần thân của Patamon và cánh sẽ bị vướng vào nhau khi di chuyển. Vì thế, mình sẽ không làm mẫu các động tác action nhé. Một thông tin mà nhóm muốn chia sẻ thêm, đó là cảm hứng thiết kế Holy Angemon đến từ Seraphim. Đây chính là cấp bậc thiên thần cao nhất theo như cuốn sách về thiên thần học của tác giả Dionysius the Areopagite. Nhiều bạn có thể không nhận ra điều này, bởi lẽ Seraphim chỉ có 6 cánh, còn Digimon này lại có 8 cánh. Nhưng nếu để ý vị trí các đôi cánh, sẽ thấy được điểm tương đồng. Cả hai đều có hai cánh che mặt.
2 cánh che chân và số cánh còn lại dùng để bay. Số cánh của Holy Angemon được gia tăng chỉ đơn giản là làm tăng thêm độ ngầu của Digimon này thôi. Nhìn chung, khi đặt cả hai thể Ultimate lên bàn cân, chúng ta có thể thấy rõ về ngoại hình cả hai không hề kém cạnh gì nhau. Mỗi người một vẻ 10 phân vẹn 10. Antler Kabuterimon mang vóc dáng hung tợn, mạnh mẽ, còn Holy Angemon toát lên sự uy nghiêm, lộng lẫy của một tổng lãnh thiên sứ. Thế nhưng, nếu nói về biên độ khớp, Holy Angemon lại có phần nhỉnh hơn so với người bạn kia. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về hai sản phẩm ngày hôm nay. Bây giờ hãy điểm lại những gì chúng ta đã tìm hiểu được nhé. Trước tiên là về Digivolving Spirit Tentomon. Với ngoại hình được đầu tư kỹ lưỡng, đặc biệt là đôi mắt được xử lý cực kỳ công phu, giúp cho Digimon này trở nên nổi bật hơn so với các sản phẩm trước đó, vốn chỉ được sơn và khắc. Hơn nữa, có thể nói rằng đây là thể rookie có khả năng action tốt nhất cho đến hiện tại của Twilight Digivolving Spirit. Điểm trừ duy nhất chỉ nằm ở các đốm trên phần thân có phần hơi lỏng lẻo, tạo ra một vài rắc rối nho nhỏ khi lắp ráp hoặc chuyển dạng. Đối với Patamon, tuy ngoại hình có phần đơn giản, thế nhưng sản phẩm vẫn có những nét cuốn hút đáng yêu riêng, từ khuôn mặt dễ thương cho đến đôi chân nhỏ nhắn tí hơn. Sản phẩm có biên độ cử động khá ít, điểm trừ duy nhất nằm ở số lượng đường cắt quá nhiều trên thân của Patamon, khiến cho ngoại hình của Digimon này có phần kém lung linh một tí. Kế tiếp là Digivolving Spirit Antler Kabuterimon. Sản phẩm có ngoại hình to khỏe, hung dữ, mô phỏng lại khá hoàn hảo hình dáng của sản phẩm trên phim. Các khớp tay và khớp chân có biên độ cử động cực kỳ linh hoạt và thoải mái, không những lắp ráp và trưng bày mà còn có thể bô thế dễ dàng tùy thích. Và sau cùng là Digivolving Spirit Holy Angemon. Phải nói rằng đây là sản phẩm mình đánh giá cao nhất của Twilight Digivolving Spirit cho đến hiện tại. Vị thiên sứ này sở hữu cho mình một ngoại hình không thể nào ngầu hơn được, hoàn toàn vượt trội hơn hẳn so với các sản phẩm trước đó. Các chi tiết sơn sẵn khắc nổi tỉ mỉ đến từng chiếc lông vũ. Biên độ khớp khá linh hoạt, tuy có phần hơi bị giới hạn bởi các phần khác nhau do ngoại hình cầu kỳ của Digimon này. Và đó là tất cả những gì muốn giới thiệu với các bạn ở hai sản phẩm lần này. Các bạn có suy nghĩ như thế nào? Đừng ngần ngại chia sẻ ý kiến mình trong phần comment bên dưới nhé. Và xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi series Digivolving Spirit trong suốt một năm qua. Xin chào và hẹn gặp lại.